án học thông qua chơi ngày hôm nay sẽ đến với ngôi trường Tân Sơn Nhì, thành phố Hồ Chí Minh. Chúng ta hãy cùng xem các thầy cô giáo sẽ chọn hoạt động học thông qua chơi nào để áp dụng vào lớp học của mình. Sau 15-20 phút hoạt động thì các em cần phải được thư giãn. Thì thay vì những hoạt động bình thường giáo viên trên lớp hay cho các con là các con đi uống nước, các con đi vệ sinh hay là các con có thể đứng lên múa hát một bài hát, thì bây giờ có thể mình thay đổi hình thức bằng cách là thư giãn thông qua việc hít thở và vừa phù hợp với tâm lý vừa tốt cho sức khỏe. Như vậy thì em rất thích vận dụng cái đúng. In today's society, we have a lot of stress. Adults are stressed, but children also can feel it. There is a lot of expectation. Schools, living style are stressful. So it's important to take the time to pause and relax. Theo các nghiên cứu khoa học, để trẻ có thể tiếp thu kiến thức tốt và học tập một cách hiệu quả, thì khoảng thời gian thư giãn là vô cùng cần thiết. Thư giãn giúp cho não bộ của trẻ hoạt động tốt hơn. Để giúp trẻ thư giãn, giáo viên và phụ huynh có thể dành thời gian và hướng dẫn trẻ hít thở đúng cách hoặc thực hiện các hoạt động thể chất để thư giãn cơ thể. The brain is like a muscle. You have to train it. And physical activities help the brain development of a child and therefore improve the cognitive abilities and so on. And to relax, that also helps the student to reassess, to absorb knowledge better, to be more prepared to learn. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Trước khi bắt đầu tiết học ngày hôm nay, cô Rì Anh xin mời bạn trưởng ban văn nghệ lên đây cho các bạn múa hát một bài. Chúng ta hãy cùng xem cô Thủy Anh sẽ áp dụng các hoạt động thư giãn vào tiết học tự nhiên xã hội, bài Con vật quanh em cho học sinh lớp 1 như thế nào. Đếm 1, 2, 3 nè. 1, 2, 3. Then then, đó chính là một trò chơi. Tôi là con vật gì? Luật chơi như sau. Trên rổ của các bạn sẽ được phát những cái thẻ. Các con sẽ thảo luận nhóm nè. Sau đó chọn một con vật và đố những cái nhóm còn lại xem là mình là con vật gì. Nhưng lưu ý, mình chỉ dùng hành động, không được dùng lời nói của mình. Tôi là con vật gì? Bạn là con bướm. À, đúng rồi, giỏi quá. con mèo. Giỏi quá à. Wow, nhóm 5 hay quá chị ta. Khi mà trẻ gợi ý thông qua hình dáng mà không dùng lời nói của mình á, thì trẻ sẽ bộc lộ hết cái bản thân của mình, diễn tả hết thông qua ngôn ngữ cơ thể. Thì là bước khởi động cho cái tiết học này để giúp giải phóng cơ thể, không bị gò bó trong tiết học. Chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn một số con vật trong bài này. Hãy quan sát bức tranh này và cho cô biết tranh này vẽ những con vật gì vậy? Cô mời Nghi. Thưa cô là con gà. Dạ thưa cô là con vịt. Dạ thưa cô là con chó. Vậy đến với hoạt động này, cô và các bạn sẽ hỏi đáp nhau về đặc điểm bên ngoài của các con vật. Cô giáo tiếp tục triển khai tiết học bằng cách cho các bạn thảo luận theo nhóm 2 người. Các bạn sẽ lần lượt hỏi nhau, nói về đặc điểm bên ngoài của con vật và đố nhau xem đó là con gì. Hoạt động này không chỉ giúp các bạn tìm hiểu kiến thức bài học mà còn tăng sự tương tác giữa các học sinh một cách thoải mái. Đối với học sinh lớp 1, cái việc mà thư giãn sau 15 phút là bắt buộc phải có trong kế hoạch bài dạy. Trẻ không thể nào mà tập trung được 35 phút đâu. Thư giãn thông qua kỹ thuật thở giúp cho trẻ lấy lại cái sức khỏe của mình sau một tiết vận động chơi sôi nổi. Cùng nhau bước vào hoạt động thư giãn với kỹ thuật thở, nhận biết hơi thở của mình. Các bạn từ từ nhắm mắt lại. Đặt 2 tay lên bụng. Đúng rồi, nhắm mắt lại. Nhắm mắt lại, thư giãn nè. Bắt đầu tụi con hít một hơi thật sâu. Hít sâu vào bằng mũi, từ từ thở ra bằng miệng. Hãy tưởng tượng tụi con đang ở trên một khu rừng. Hít, thở ra nhẹ nhàng. Con đang đi vào cánh rừng rồi. Thông qua kỹ thuật thở, học sinh có thể thư giãn sau 20 phút học tập. Đồng thời, cô giáo mong muốn qua hoạt động này, học sinh bước đầu nhận thức rõ hơn về các chức năng của cơ thể mình. Chúng đang kể cho nhau nghe về loài người
vào khu rừng với các bạn động vật đó. Rồi từ từ các con mở mắt của mình ra, trở lại với lớp học. Đây là lần đầu tiên mà mình vận dụng 2 trò chơi trong cùng một tiết học mà mình vẫn cảm thấy thoải mái, là vừa có động vừa có tĩnh. Bản thân giáo viên khi mà bây giờ được tiếp cận cái việc mà thư giãn này thì sẽ áp dụng rất là nhiều, là thật sự được thư giãn trong tiết học. Mình rất là thích cái hoạt động này luôn. Most of us, we don't really know how to breathe properly. We forget because we're caught up in other activities. We are always moving, and breathing is something we do naturally. But through those activities, you can teach students to breathe in, breathe out, so that makes them take the time to relax and to really acknowledge the body functions, how the air come inside, fill my lung, my belly, and breathe out. So this is really helpful and has great health benefit, not only for children but for adults as well. Các bạn thấy cái hoạt động vừa rồi á có thú vị không? Bạn nào có thể nói tên lại cái hoạt động mình vừa rồi là hoạt động gì không? Dạ thưa cô là hít thở. Con cảm thấy cơ thể mình như thế nào? Thưa cô là Sảng khoái, đúng rồi. Khánh Linh. dạ thưa cô con thấy rất thư giãn. Đó là Thư giãn đến nỗi mà Thư buồn ngủ luôn á hả Thư? rất là thoải mái. Đúng rồi, con cảm thấy rất thoải mái. Sau mỗi hoạt động thì mình thường hay hỏi học sinh cảm thấy như thế nào. Việc mà mình hỏi các con nói ra được cái điều mình nói. Nếu như chưa tốt thì mình sẽ tự điều chỉnh kế hoạch bài dạy của mình, điều chỉnh cái phương pháp dạy học của mình ngay tại tiết học chứ không đợi sau tiết học. Bởi vì sẽ có những phương pháp mà người giáo viên nghĩ rằng phù hợp với trẻ nhưng nó lại không phù hợp, không đem lại hứng thú cho trẻ. Tụi con vừa mới đến được một khu rừng có rất là nhiều loài động vật. Ủa các con vật nó nói gì với con vậy? Thưa cô, mấy con động vật nói với con là cảm ơn bạn để bảo vệ chúng mình. Ồ, vỗ tay khen bạn Khánh Linh. Giỏi không? Con thích ở phần thư giãn, Thở ra hít vào. cảm thấy rất vui vẻ Và con thích học. tại vì con thấy rất là khỏe sau khi con làm phần thư giãn. Nhiệm vụ tiếp theo của các con đó là hãy chỉ và nói tên các bộ phận bên ngoài của mỗi con vật trong tranh. Sau khi cho các em học sinh thư giãn bằng cách hướng dẫn các em hít thở, cô giáo quay trở lại bài học, chia lớp thành 5 nhóm, phát cho học sinh các bức tranh và cho các bạn thảo luận. Mục tiêu của hoạt động này là giúp cho học sinh chỉ và nói được tên các bộ phận bên ngoài của một số loài động vật. Cùng xem coi là con cá nó có những bộ phận gì nào. Con cá nó có vây lưng nè, và nó còn có vây bụng nữa. Con thấy là cá có chân không? À, cá không hề có chân mà, bởi vì nó sống ở dưới nước nè. Rồi tiếp theo đó là con chim. Con thấy nó bay bằng bộ phận nào? Đúng rồi, con mèo di chuyển nhờ cái gì? Dạ thưa cô là cái chân. À, con mèo di chuyển bằng chân. Con mèo nó ở đâu vậy? Con mèo đang đi trên cát. Xe mẹ đó cô. Đẹp quá. Đẹp không? Đẹp không? Cô giáo đã có được một cái thiết kế rất là chặt chẽ giữa các hoạt động với nhau, cũng như là cô đã thiết kế được một cái hệ thống câu hỏi rất là hay để giúp cho các em học sinh khai thác kiến thức, cũng như là đưa đến cho các em học sinh những cái kiến thức mới ở trong cái bài học này, nhưng mà lại rất là nhẹ nhàng. Khi mà dạy á, trong tất cả các tiết học, không chỉ tiết này, mình luôn lấy học sinh là trung tâm. Việc mà học xong mà cảm thấy vui, cảm thấy hứng thú, cảm thấy thích là việc mà mình muốn đem lại cho các con. Nhưng mà trong quá trình dạy thì không phải lúc nào mình cũng được như vậy. Cho nên mình rất muốn là nếu như các con cảm thấy không ổn thì mình sẽ điều chỉnh cái kế hoạch dạy học của mình để phù hợp với các con. Bởi vì những điều mà mình nghĩ rằng nó hay, nó tốt, chưa chắc gì nó sẽ phù hợp với học sinh lớp 1. Tôi bảo các bạn hãy bay như con chim. Với trò chơi Tôi bảo, cô giáo hướng dẫn các bạn cách vận động qua việc làm theo hành động của một số loài động vật. Đây cũng là một ý tưởng tốt để các học sinh có thể vừa thư giãn sau tiết học, vừa ghi nhớ thêm kiến thức. Children have a lot of energy. If they don't channel that energy through movement, they're not ready to study. You can really use those relaxing body movements to help them to
channel that energy and also to be in a more quiet mood that will help them to focus, to be more attentive in class, to be able to respond better, to be able to understand and remember the knowledge better. Đâu có chữ tôi bảo đâu mà lặng rồi, mời con cá lên đây. Tiếp. Tôi bảo. Tôi bảo các bạn là con mèo. Mèo. Con mèo. Bắt con mèo này lên đây. Một cái điểm nữa mà tôi rất là thích ở trong cái tiết học này của cô giáo, đó là cách cô giáo giao tiếp với học sinh, cách cô giáo tương tác với các em học sinh, cô làm việc với các em, đặc biệt là cái ánh mắt của cô khi mà cô trao đổi với các em, cũng như là có những cái hành vi dù rất là nhỏ nhưng mà nó thể hiện được cái sự thân thiện của cô với các em học sinh, sự yêu thương của cô dành cho các em. Một giáo viên yêu nghề, yêu trẻ đã thể hiện được rất là tốt trong cái tiết này của mình. Mỗi ngày các con lớn thêm một chút, hiểu mình thêm một chút, rồi qua mỗi tiết học thì các con lại biết cách phối hợp với mình, và khi mà dạy xong mà các con hiểu được vấn đề, hiểu được bài và tương tác với cô thì cái cảm giác còn động lại với mình không còn khó khăn nữa, mà là cảm giác rất là sung sướng, rất là thú vị. Khi mỗi lần đứng trên bục giảng là mỗi cảm giác khác nhau, mình rất là thích cái việc đi dạy của mình luôn. Bảo các bạn hãy là con gà con đến với cô Dian. Chip xuống đây luôn. Con thấy nó hoạt động này nó cho con nhiều niềm vui trong lớp hơn. Rất là hạnh phúc. Con thấy lớp học của con hôm nay rất là vui. Tôi nghĩ rằng mối quan hệ của cô giáo với học sinh trong lớp học là một cái điều cũng vô cùng quan trọng trong việc quyết định sự thành công của một tiết học hay không. Có thể có các thầy cô có rất nhiều các cái phương pháp và kỹ thuật dạy học, nhưng nếu các thầy cô chỉ áp dụng nó một cách máy móc và trong cái tiết học của mình thôi, mà không gửi gắm vào trong đó cái sự yêu thương, cái tình cảm dành cho các em học sinh, cũng như không thể hiện được hết cái sự nhiệt tình của mình trong cái tiết học, thì chắc là tiết học nó cũng sẽ chưa thể thành công được như là mong muốn. Sau buổi học ngày hôm nay thì bản thân mình cảm thấy rất là vui luôn. Mình học được thêm nhiều cái phương pháp dạy học, những cái trò chơi thông qua chơi, và khi mà mình soạn kế hoạch bài dạy, thật sự là mình thầm cảm ơn rất là nhiều, bởi vì mình có cơ hội được tiếp cận những cái phương pháp, những cái trò chơi này vào lớp học của mình. Và khi mình dạy xong rồi mình cảm thấy wow, rất là thích thú, rất là hứng khởi, và mình mong rằng là những cái tiết học sau và mình sẽ vận dụng được những trò chơi này cho những cái môn học khác nữa. So if you want your student to be relaxed, to be calm, then first you have to show the example. So the teacher should be relaxed and calm. You can modulate the tone of your voice, your body movements. You can try to set up the tone in the classroom. Here you want them to slow down, to relax, so the atmosphere should reflect that. And the attitude of the teacher should reflect it. And the student, young children, they imitate a lot, they perceive a lot, so they will adapt to the rhythm of the teacher. So be yourself, calm, relaxed, peaceful, and probably your students also. Căng thẳng gây ảnh hưởng không tốt đến sự tập trung của trẻ. Trẻ cần được thư giãn để học tập tốt hơn. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.